Trong những năm qua, Kate Pixel gần như đã chiếm lĩnh hầu hết các dạng video về backroom found footage. Thế nhưng, đã có rất nhiều YouTuber làm về backroom found footage cực kỳ tiềm năng đã bị bỏ ngỏ. Vậy nên hôm nay, chúng ta sẽ nói về các video trên kênh Complex Research. Bạn nào muốn coi thì có thể ghé qua ủng hộ bản gốc nhé. Và giờ thì, chào mừng đến với series mới nhất trên kênh tôi, The Backroom Found Footage. Mở đầu tập 1, chúng ta có thể nghe thấy loáng thoáng cuộc nói chuyện của ai đó. Lúc này, nhân vật chính lờ mờ tỉnh dậy và rất hoang mang khi ở trong một căn phòng màu vàng. Cậu hỏi rằng có ai ở đó không thì chẳng ai trả lời cậu, mà đáp lại chỉ có tiếng đèn huỳnh quang. Cậu bắt đầu lang thang để tìm kiếm lối ra khỏi nơi quái quỷ này. Thì đột nhiên, ở phía xa, có ai đó đã gọi tên cậu. Bất ngờ, một tiếng hét khô khốc vang lên và có vẻ như là một con thực thể. Điều này khiến cậu vô cùng hoảng sợ và bỏ chạy ngay lập tức, đến nỗi đã vô tình đánh rơi chiếc camera. Đoạn video bị cắt ngang để lộ thời gian là 6 giờ 48 phút tối, ngày 1 tháng 1 năm 1998. Video đã được kết nối lại sau đó khi mà nhân vật chính lấy lại chiếc camera của mình. Cậu tiếp tục băng qua các phần khác nhau của The Backroom thì cậu lờ mờ thấy một thực thể màu đen đang thoát ẩn thoát hiện xong biến mất. Cậu chui vào một căn phòng với một bức tường đang vẽ 7 người trên đó. Camera đột nhiên bị ngắt và có vẻ như thực thể kia đang săn tìm cậu. Tại một cảnh cây khác, chúng ta có thể nhìn thấy một hành lang màu vàng với họa tiết tối giản. Nhân vật chính lại kiểm tra camera một lần nữa để xem liệu có ổn không. Và cậu ấy cứ tưởng rằng bạn bè đang trêu cậu. Cậu cứ thế đi mãi đến một khu vực với khá nhiều cột trụ. Cậu đã đến được đại sảnh, thế nhưng cậu ấy cứ hét lên để nhận được sự trợ giúp. Và điều này không được khuyến khích vì nó làm cậu ta sẽ bị chú ý bởi bất cứ thực thể nào đang lang thang. Hãy dừng lại một chút. Ở phân cảnh này, dòng chữ "chúng ta không ở đây một mình" được viết bằng một chất lỏng màu đỏ thẫm đã khô. Nó không giống một lời cảnh báo mà giống như lời chăn chối của một kẻ đi trước trong cơn tuyệt vọng. Nhưng dấu bàn tay quệt ngang dọc trên bức tường cho thấy đã có một cuộc chiến giằng co sinh tử đã diễn ra tại đây, và thực thể kia đã rượt đuổi nhân vật chính. Nó không hề có hình dáng cố định. Sự xuất hiện của những cây cột bạt ngàn tại đại sảnh này có phải là một cái bẫy thị giác do không gian tự sinh ra để cô lập nạn nhân? Ngay tại thời điểm đó, nhân vật chính chiếc camera bị hít một cú rất mạnh và văng trở lại dưới đất. Đoạn kết, chúng ta có thể thấy chiếc camera đang ở một nơi đồng cỏ phía xa xăm. Sang đến tập số 2 với tiêu đề The Hole, ám chỉ cái lỗ. Logo của tổ chức Earthsync đã xuất hiện cùng với những tiếng nói kỳ lạ suốt phần mở đầu. Và lần này, phần mô tả đã cho chúng ta những manh mối mới về những dòng chữ. Đây là một đoạn phim ngắn được phục hồi từ một camera không xác định, được tìm thấy bên trong khu phức hợp bởi nhóm nghiên cứu và phát triển Earthsync 22 tháng 5 năm 1991. Điều này cho ta thấy đoạn phim này cách nhau tận 7 năm so với đoạn phim đầu tiên mà chúng ta được xem. Vẫn là những căn phòng màu vàng. Xuất hiện trong video có thêm một sợi dây màu đỏ. Có vẻ như ai đó đã nối những sợi dây đó lại. Nhân vật chính tiếp tục lần theo cuộn dây và phát hiện ra một cái hố cùng với 2 chiếc cặp màu đen mà tổ chức để lại. Anh đến gần cái hố hơn để xem có gì bên trong thì đột nhiên từ sau lưng một nhân viên của tổ chức Earthsync và hỏi rằng anh là ai. Điều này khiến anh sợ đến mức làm rơi cả chiếc camera. Tập 2 kết thúc với một dòng chữ lật ngược: nếu ai đó đang bị trách, hãy đổ lỗi cho hắn ta. Vậy câu hỏi ở đây là hắn ta trong dòng chữ đó rốt cuộc là ai? Có thể là tổ chức Earthsync hay là nhân viên của họ? Chúng ta hãy sang tập 3 biết thêm câu trả lời. Thế nhưng khoan đã, trong một video không công khai mà Complex Research đã tiết lộ, điều đặc biệt là tệp này có tên là AVI hay Audio Video Interleave, được Microsoft giới thiệu từ những năm 1992. Vậy tại sao cuộn băng mật này đã được ghi vào ngày 1 tháng 3 năm 1984? Có 2 giả thuyết xảy ra ở đây. Một là tổ chức Earthsync đã nắm giữ một công nghệ đi trước nhân loại gần một thập kỷ. Hai là bản chất của thời gian trong khu phức hợp Complex không hề trôi theo một đường thẳng. Những gì thuộc về tương lai của thế giới thực có thể đã bị rò rỉ và xuất hiện tại Backroom từ những năm 80. Đây không chỉ là sự vỡ vụn về không gian mà là sự sụp đổ của toàn bộ dòng thời gian thực tại. Điều đó chứng tỏ việc công nghệ trong vũ trụ này đã phát triển rất nhanh chóng, đạt được nhiều tiến triển. Những phân cảnh trong video này đại loại là một nhà máy sản xuất cạnh một cái hồ, hình ảnh một chiếc máy gì đó với dây dựa lằng nhằng, một tiến sĩ đang khò thanh sắt, những công nhân đang lôi vật thể kỳ lạ từ dưới lòng đất. Vào quy trình làm ra cỗ máy này, phân cảnh cuối cùng hiện lên là những giám đốc đang thảo luận về việc sử dụng cỗ máy đó. Tập 3 và
với cái tên Cuộc Chậm Trán với thâm niên thì rất giống Siren Head, một mê cung rộng lớn với dòng chữ thân thuộc. Đoạn phim ngắn được phục hồi từ một camera không xác định được tìm thấy trong khu vực hợp bởi nhóm nghiên cứu và phát triển Earthsync từ ngày 21 tháng 5 năm 1991. Cách một ngày sau khi tập số 2 được công chiếu, chúng ta có thể thấy rõ một sơ đồ phác thảo một khu vực có vẻ như là một trạm nghiên cứu với một người đang đứng từ một trong những cánh ngách đó, rồi đến một chiếc máy tính hay tivi gì đó đang chiếu phân đoạn số 1 của những cuộn băng VHS. Lúc này lại là dãy hành lang dài màu vàng. Nhân vật chính vẫn tiếp tục bước đi qua các khu vực như ở 2 phần trước. Thế nhưng đang đi lang thang, nhân vật chính nhận thấy một con quái vật đấu la đang lao về phía cậu. Có vẻ như sinh vật kia lúc thì chạy bằng 4 chân, lúc thì 2 chân. Nó rất linh hoạt và bám theo cậu không dứt. Chiếc camera đột nhiên tắt đi và chẳng biết số phận của nhân vật chính vào khoảnh khắc đó đã ra sao. Tiếp tục là tập 4 với dòng chữ kết thúc, và may mắn thay, nhân vật chính của tập 3 đã thành công sống sót cũng như chạy ra khỏi con quái vật đầu loa. Cậu đến một nơi mà ta quen gọi là The End. Video lại đột ngột tắt ngay sau đó. Ở những video tiếp theo thì thời lượng của nó khá là ngắn nên tôi sẽ tóm tắt một chút. Vẫn là ngày hôm đó, nhân vật chính đã tìm được một lữ đoàn của Earthsync và quyết định đi theo họ. Chúng ta lại bắt gặp cuộn dây màu đỏ giống như ở tập số 2. Nhân vật chính lại ở trong thư viện với chiếc chuông kêu. Một dòng chữ lật ngược nói rằng nó đang đến. Thì theo tôi nghĩ đó có thể là quái vật, và đúng như tôi suy đoán, con thực thể kia đang tiến lên nhân vật đó. Sang đến tập số 9, chúng ta mới nhận ra những đoạn video vừa nãy được gộp hết vào một video này. Lúc đó, tổ chức Earthsync chiếu một bản tin nói về việc họ đã thành công khôi phục những đoạn video đã thất lạc của mọi người bị mất tích trong backroom, với một nhóm là 4 nhà quan sát, 4 nhà nghiên cứu đang kiểm tra vì đã bị che lấp nên ta không thể biết được tên của họ là gì. Ngày thử nghiệm là thứ 5 ngày 4 tháng 2 năm 1988. Chúng ta được xem lại cuộc hành trình của nhân vật xấu số đang tìm đường thoát khỏi nơi này. Hóa ra cảnh mà chúng ta thấy tại video The Hole chính là việc anh ta đang theo dõi và bám theo tổ chức Earthsync. Thay vì ra cầu cứu như bình thường thì anh ta khá rụt rè và lẩn trốn khỏi những nhân viên của tổ chức kia. Lúc này họ đã đi vào thang máy để lại nhân vật chính ngơ ngác ở phía sau. Anh đành ngậm ngùi đi tiếp và cánh cửa thang máy liên tục phát ra cảnh báo khiến anh ngay lập tức rời khỏi hiện trường. Sau khi rời đi, anh đến được một phòng thư viện như đã được đề cập ở những phần trước. Nhưng diễn biến cũ cứ thế lặp đi lặp lại cho đến khoảnh khắc làm rơi chiếc camera. Anh bắt đầu lấy lại bình tĩnh, nói chuyện với những nhân viên của Earthsync và họ yêu cầu anh phải đi theo họ. Mặc dù đã được những nhân viên hộ tống, nhân vật chính vẫn có cảm giác bất an. Góc máy được chỉnh sang chỗ mới. Có vẻ như vào ngày 21 và 22 năm 1991 đã có tới tận 2 người cầm camera như các bạn có thể thấy ở đây. Lúc đó, người đàn ông cầm camera này lại là người của tổ chức Earthsync, mà lúc nãy cũng có một người cầm chiếc ống kính nhưng đang được một nhóm khác hộ tống. Góc máy lại chuyển về người đầu tiên. Quả đúng không sai khi những nhân viên trước mặt anh đột nhiên biến mất và một thực thể di động hàng đầu đã tấn công anh ta. Chưa rõ số phận của người đàn ông này ra sao, nhưng có lẽ anh ta đã thiệt mạng. Điều này cho ta một cái nhìn rõ hơn về việc backroom là một nơi cực kỳ bất ổn. Khi chỉ một lúc đen nhấp nháy, sự bất cảnh giác và bẻ cong của thực tại, bạn có thể bị tách khỏi đoàn bất cứ lúc nào và bị những thực thể trong đó tiêu diệt. Tập 10 mở ra với một dòng cảnh báo việc xem đoạn băng này bên ngoài phạm vi cho phép của tổ chức Earthsync và những nhà phát triển khác đều bị nghiêm cấm. Điều này đưa ta đến một góc nhìn rằng đây là đoạn băng nội bộ của tổ chức và không một ai bên ngoài trụ sở được biết đến. Vậy nó có gì bị Earthsync giấu kín đến vậy? Sau đó là sự xuất hiện của cái tên Christopher với cái tên còn lại và tuổi bị giấu kín. Vụ mất tích được báo cáo vào ngày 30 tháng 1 năm 1984, được tìm thấy vào ngày 2 tháng 1 năm 1984 vào lúc 4 giờ 37 phút chiều, tức là chỉ sau một ngày sau khi vụ mất tích được báo cáo. Cậu thanh niên tên Christopher đang khám phá những nơi mà tổ chức Earthsync để lại. Việc bị quái vật đuổi là chuyện thường ngày trong backroom. Cậu tiến đến một nơi trông khá giống với tập 1 The Pillar, cùng với một chiếc ghế đang nằm trơ trọi ở một góc. Cậu tiếp tục băng qua các khu vực như vùng núi với bão tuyết dày đặc rồi nhảy vào một cái lỗ thông hơi. Cậu đi vào một góc hành lang và tình cờ
một chiếc TV cũ của Sony đang chiếu bản tin những người mất tích. Điều đặc biệt hơn cả, chiếc TV lại không được cắm điện mà vẫn hoạt động. Điều này đã đưa ngay cho tôi một giả thuyết phản ánh các quy luật của một chiều không gian dị thường, nơi môi trường tự tái tạo điện năng hoặc hấp thụ bức xạ của các nguồn vô hình để duy trì hoạt động của mọi thiết bị. Lấy ví dụ cực kỳ đơn giản, ở trên những thành phố lớn của chúng ta thì sẽ có lúc xảy ra hiện tượng mất điện. Ấy thế mà trong backroom, khi mà có ti tì những ánh đèn hình con dài rằng rặc, lại hiếm khi xảy ra hiện tượng mất điện trên cục bộ, hoặc chỉ là những bóng đèn đó nhấp nháy trong khoảng thời gian rất ngắn. Ắt hẳn tòa backroom phải có một nguồn năng lượng khổng lồ để duy trì nguồn điện trong khoảng thời gian cực dài đến vậy. Điều này cũng giải thích cho hiện tượng những ánh đèn vô ve hay thiết bị điện tử lại hoạt động cho dù chả có nguồn điện nào ở đâu cả. Christopher tìm được một lỗ thông hơi mà người nào đó để lại, và anh cứ thế chui vào mà không chút do dự. Tại đây, anh ta đã có một trận chiến với thực thể không xác định. Việc chui mình vào những đường hầm hẹp khiến anh rất khó khăn để di chuyển. Sau khi thoát khỏi nơi đầy chật hẹp đó, anh được chào đón bởi tổ chức ơ sinh. Những nhân viên ở đây rất vui mừng khi gặp anh. Christopher kể lại những gì đã diễn ra. Cậu ta mắc kẹt mấy ngày, sơ qua bàn làm việc của họ đầy những báo cáo cho ơ sinh và những chiếc camera để ghi. Họ sẽ hộ tống anh về căn cứ một cách an toàn. Trong khi tâm sự với một nhân viên, Christopher đột nhiên khựng lại khi nghe thấy thứ gì đó đang gào lên. Nhân viên đang đi cùng anh lập tức chạy lại hỏi tình hình anh có sao không, và đoạn băng kết thúc ngay sau đó. Được rồi, dưới đây là những đoạn video mà tôi và anh em đã cùng nhau khám phá. Giờ thì cùng nhau sâu chuỗi các sự kiện lại nhé. Nếu chúng ta nhìn lại toàn bộ hành trình từ tập 1 cho đến tập 10, một bức tranh đáng sợ và đầy nghịch lý của Complex Research đã bắt đầu lộ diện. Nó không đơn giản là những vụ mất tích rời rạc. Hãy nhìn lại vào dòng thời gian. Tập 1 diễn ra vào năm 1998, tập 2 và tập 3 đưa chúng ta về năm 1991, và rồi tập 10 lại kéo tuột chúng ta về quá khứ xa hơn, năm 1984. Ngày 30 tháng 1 năm 1984, cậu thanh niên Christopher đột ngột biến mất khỏi thế giới thực và được tìm thấy bên trong khu vực Complex bởi ơ sinh vào ngày 2 tháng 1 năm 1984. Ngày 1 tháng 3 năm 1984, đoạn video mật ghi lại quy trình chế tạo cỗ máy và cuộc thảo luận của các giám đốc. Ngày 4 tháng 2 năm 1988, 4 năm sau những sự cố hỗn loạn đầu tiên, ơ sinh bắt đầu kiểm soát nơi này một cách lạnh lùng. Họ mặc đồ bảo hộ, mang theo thiết bị và cử người đi giám sát, nhưng họ không biết rằng chính sự tự tin đó đã biến họ thành mục tiêu. Ngày 21 và 22 tháng 5 năm 1991, người đàn ông vô danh lẩn trốn ơ sinh, lần theo cuộn dây màu đỏ, chạm trán thực thể đấu loa và chạy trốn đến DN. Và mốc thời gian cuối cùng của tập phim hôm nay dừng lại vào đầu năm 1998. Nhân vật chính tỉnh dậy ở phòng Pillar, nhìn thấy thực thể đen ẩn hiện, bức tranh 7 người và chiếc camera bị hất văng về một đồng cỏ trên trái đất. Bạn có nhận thấy điều gì không? Trật tự thời gian đang bị đảo lộn hoàn toàn. Nhân vật Christopher trong đội Escape mất tích vào năm 1984 nhưng lại tìm thấy một chiếc TV Sony không cắm điện mà vẫn hoạt động. Trong khi đó, file tài liệu AVI bí ẩn lại xuất hiện trước cả khi công nghệ này được Microsoft phát minh ra ngoài đời thực. Điều này chứng minh cho giả thuyết mà tôi đã đề cập. Không gian của Complex Research là một vùng trũng thời gian. Những sự kiện xảy ra năm 1998 có thể chính là nguyên nhân dẫn đến thảm kịch năm 1984. Quá khứ và tương lai tại nơi này đang tồn tại song song. Tập phim No Escape kết thúc bằng tiếng gào thét của một thứ gì đó ngoài khe hẹp và vẻ mặt đáng sợ của nhân viên ơ sinh. Liệu số phận của Christopher sẽ ra sao? Tổ chức này đang che giấu những bí mật gì trong phòng thí nghiệm? Và quan trọng nhất, nếu như ranh giới của Backroom đã mở rộng đến mức nuốt chửng cả một tàu con thoi ngoài vũ trụ như chúng ta đã thấy ở những tài liệu khác, thì liệu thế giới bên ngoài kia có còn an toàn? Câu trả lời sẽ có trong những tập tiếp theo của series Complex Research. Mình là Monster X. Cảm ơn các bạn đã ngồi lại cùng tôi trong những căn phòng này. Xin chào và hẹn gặp lại. Và giờ tôi đi đây.